Bài tân cổ cát bụi cuộc đời. Nghệ sĩ Lâm Phương, nguyên phó chủ nhiệm biên tập cổ nhạc Trung tâm UNESCO Văn hóa thông tin truyền thông thành phố Hồ Chí Minh, song ca cùng dòng ca Hồ Minh Đương. Đời là phù du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sao. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đáng có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc nữa, vì kiếp người sẽ dội qua. Nhân chi sơ tính bổn thiện, ta giữ làm sao cho đạo đời luôn sáng đẹp vì nhân sinh, rồi cũng về các bụi chỉ có tình yêu là bất diệt ở trên đời. Bản ngã tâm tình là thảm vọng ganh đua, thù hận sân si là chôn vùi phước huệ. Ta sẽ làm gì nếu chỉ sống có hôm nay, thương ghét trả dai còn ai, ta phải nhớ đời như thoáng mơ được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nuối tiếc muộn màng chuyện thế sự nơi trần ai. Dịch quả thiên tai, kẻ thiện người gian đâu tranh khỏi cơ cầu. Thân tâm đón nhận luân hồi tự nhiên trên cõi dương.
cầu được hạnh phúc yêu thương, kể hết kỹ nhỏ nhen sẽ lạc đường vì tham vọng.